never dry out, 'cause I won't see you cry again. Throw pennies in a fountain, look at what comes out. Sometimes wishes do come true. Chào đón hạnh phúc của cô dâu và chú rể ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị, và lễ nghi tiếp theo rất quan trọng cho người Việt Nam chúng ta, và cũng xin được giới thiệu quý vị chú rể Patty đến từ Cộng hòa Liên bang Đức. Ngày hôm nay tất cả quý vị đã được biết là người châu Âu đã cùng về đây cũng như để cùng trình diện cho tất cả quý vị. Và lúc này đây thì trân trọng được giới thiệu cô dâu và chú rể sẽ cùng xuống bên dưới để cùng chính thức cắt ba nấc cắt với ba tầng bánh của mình. Trân trọng được kính mời. Vâng, kính thưa quý vị, lá cắt đầu tiên cô dâu và chú rể xin được cảm ơn tất cả quý vị ngày hôm nay đã về với gia đình. Và lá cắt thứ hai là cô dâu chú rể xin được cảm ơn bố mẹ đã có công nuôi dưỡng sinh thành. Và lá cắt thứ ba là lá cắt hạnh phúc tình yêu đối với hai bạn trong năm hạnh phúc. Xin quý vị một trăm tay lớn để cùng chúc mừng. Vâng, tầng thứ ba xin được mời cô dâu và chú rể. Vâng, kính thưa quý vị, ở bánh gato tượng trưng cho nét ngọt ngào thủy chung son sắt của vợ chồng, và rất là vinh dự cho cô dâu Nguyễn Lan đã cùng yêu một người trai ngoại quốc đến từ châu Âu. Và xin được mời cô dâu và chú rể sẽ cùng vui rượu xong anh. Mời cô dâu và chú rể cùng rót lên thác rượu của mình. Vâng, kính thưa quý vị, rượu có màu hồng tượng trưng cho sự thủy chung và son sắt. Vâng, quý vị đang được chứng kiến cô dâu và chú rể đang làm những lễ nghi rất tuyệt vời. Kính thưa quý vị, còn gì đẹp hơn đời như thế? Sinh ra trong đời sống để yêu nhau, ước gì rằng em sẽ là cát trắng, còn sóng biển là anh, và mãi mãi mênh mông không bao giờ lên cạn. Và chai rượu thứ hai xin được mời chú rể tiếp tục cùng rót lên tách rượu. Còn 4 ly. Vâng, kính thưa quý vị, chú rể Patty đang rót những ly rượu. Để ít phút đồng hồ nữa sẽ có một ly rượu cảm ơn bố mẹ đã sinh ra cô dâu yêu quý và trao cô dâu con gái yêu quý của mình.
kính thưa quý vị, và lúc này đây thì mời chú rể Betty sẽ có một ly rượu để cảm ơn bố mẹ đã sinh ra cô dâu yêu quý. Ly rượu thứ hai mời bố và Linh. Còn hai ly rượu thì chú rể và cô dâu sẽ cùng cầm lên sân khấu nữa. Tất cả quý vị cùng chuẩn bị chưa? 2, 3 chúc mừng hạnh phúc và chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Và ngoài ông bà sẽ cùng nhấp môi một ly rượu để các con xin được cảm ơn bố mẹ ngày hôm nay đã vô công nuôi dưỡng sinh thành. Oh!
làm em nhưng hà vì anh. Gió đồng không nói mà sao núi phai mòn, anh đâu phải là chiều để nhuộm em đi hết đi. Sao không có nghĩa gì đâu nếu chiều nay anh chẳng đến. Không đã làm em nhưng à vì anh. Không đã làm em mấy mi đi đêm chơi nhà, bốc than loạn nước
cùng trở lại với giọng hát của Viu Anh sẽ cùng gửi tới quý vị những món quà tiếp theo. Em đừng mơ đến những ngày đầy ánh nắng ấm áp tràn hòa, một ước muốn thôi, hàng ước bấy lâu để thêm yêu cuộc sống. Em mong hai đứa chúng ta cùng đón lấy giây phút ngọt ngào.
trở về với căn phòng dưới của chúng ta đây ạ, để cùng thưởng thức chương trình đặc biệt trong buổi tối ngày hôm nay. Dung ơi, cha cha cha. Và sau đây mời quý vị đến với ca khúc Đêm Yêu Thương. Xin quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Anh nhớ chim về trên khu phố, cô em tung tăng đôi môi cười hoàn hảo, và mặt trời của miền biên ơi chắc coi em buồn chân cho anh mơ mộng, muốn được cùng em về vùng biển vàng. Mình sẽ sống những ngày em như nắng dưới băng rừng lạ lơi, sẽ đây em mãi lo những lời yêu đã từ lâu ôm vẫn trong lòng hoài. Lần đầu gặp em trên phố anh đã thương ngẩn ngơ như người ngu mơ. Một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên đi tất cả. Anh muốn được cùng em về vùng biển vàng, mình sẽ sống những ngày em như đang dưới bóng rừng lạ lơi, sẽ lại yêu em mãi nói những lời yêu đã từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Hãy
anh nhộn nhịp bởi trên khu phố có cô em tung tăng đôi môi cười hòa thắm và mặt trời mùa miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng anh muốn thượng cùng em về vùng biên phòng mình sẽ sống những ngày em như nắng dưới bóng dừa lạ lơi sẽ là yêu em mãi nói những lời yêu đã từ lâu ôm ấp trong lòng phải lần đầu gặp em trên phố anh vẫn thường ngẩn ngơ như người ngu mơ chỉ một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên quên đi tất cả anh muốn được cùng em về vùng biên phòng mình sẽ sống những ngày anh như nắng dưới bóng dừa lạ lơi sẽ lo yêu em mãi lo những lời yêu đã từ lâu ôm ấp trong lòng dài anh muốn được cùng em về vùng biên phòng mình sẽ sống những ngày như nắng dưới bóng dừa lạ lơi sẽ là yêu em mãi lo những lời yêu đã từ lâu ôm ấp trong lòng hoài tay quý vị ơi đi trên trường vui trên vai đang chiều đang ta lo dân gian ca khúc trữ tình có tựa đề Cao Cao Bên Cửa Sổ, mời quý vị cùng thưởng thức. Cao cao bên cửa sổ có hai người hôn nhau, đường phố ơi hay yên lặng để hai người hôn nhau.
và cây ơi lấy thật nhẹ cho đôi bạn trẻ đón xuân. Kính thưa quý vị, vừa rồi thì quý vị vừa được đón nghe ca khúc Mùa Xuân Bên Cửa Sổ, và anh trai của cô dâu đã thể hiện rất tuyệt vời gửi tới quý vị chúng ta. Vâng, kính thưa quý vị, và ngày hôm nay thì có rất là nhiều những khán giả và anh em họ hàng cũng như tất cả quý vị rất đam mê với âm nhạc đã cùng về đây để cùng mời nước, mời chầu, và không quên đăng ký với ca nhạc với ban nhạc chúng tôi. Và sau đây thì có lẽ rằng là những người chú của cô dâu sẽ cùng gửi tới quý vị chúng ta ca khúc bài ca Tết cho em qua sự trình bày của chú Sĩ Đồng sẽ cùng gửi tới quý vị. Trân trọng được kính mời chú. Đăng cảnh từ tối giờ mới hát có một bài thôi. Bây giờ muốn gửi tới quý vị ca khúc thứ hai, và ca khúc này sẽ cùng giao lưu với Thủy Dung gửi tới quý vị ca khúc về miền Tây Bắc của chúng ta. Ca khúc có tựa đề Sapa, nơi gặp gỡ đất trời. Quý vị chúng ta sẽ cùng thưởng thức. Ông mình bồng bềnh mây trắng, thấp thoáng lô nhau rừng cây, lòng lành trong xanh dòng suối, dập dìu sắc màu chợ kia. Chàng trai xuống chờ, hẹn gặp ai mà sao vui thế? Tiếng đàn mỗi em nói điều gì? Cho ta ngồi bên nhau đêm nay xa ba trường tiếng huyền thoại. Mặt trời mọc lên từ má em, phố nhỏ hiện lên từ trong mây. Ơi xa ba, nơi gặp
trời. Bốn mùa hoa trái gọi cô con trai hát gọi con gái đắm say bên chờ anh về ngủ. Và kính thưa quý vị, vừa rồi thì có rằng Thủy Dung đã cùng cháy hết mình vừa ca khúc vừa rồi Lồi Lửa Lên Em. Vâng, và sau đây thì mời quý vị chúng ta cùng trở lại với giọng hát của Từ Hương. Vâng, sau ca khúc của Từ Hương sẽ cùng chính thức khép lại chương trình đêm nhạc tại đây. Thank you.
Artlist.io.